Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Vâng thưa quý vị, vụ việc bà Mạnh Vãn Chu, con gái lớn của nhà sáng lập Huawei, vừa được trả tự do sau 3 năm đã thu hút được sự chú ý của truyền thông trong những ngày vừa qua. Theo chuyên gia, đây có phải là tín hiệu tốt cho mối quan hệ giữa Trung Quốc, Mỹ và Canada hay không? Xin mời quý vị sẽ cùng tìm hiểu câu trả lời trong phần điểm nóng của FBNC. Sau 3 năm bị quản thúc tại gia ở Canada, bà Mạnh Vãn Chu cuối tuần qua đã được trả tự do. Theo chuyên gia, dù đây có thể là tín hiệu tốt cho mối quan hệ Trung Quốc, Mỹ, Canada, song nó không thể ngay lập tức xoa dịu căng thẳng giữa ba quốc gia. Tối ngày 25 tháng 9, trong chiếc váy đỏ, nữ giám đốc tài chính Huawei bước ra từ máy bay, không đeo khẩu trang và vẫy tay chào hơn 100 người đang vẫy cờ và hò reo chào mừng trở về nhà. Cuối cùng tôi đã về nhà, bà Mạnh nói trong phát biểu ngắn tại sân bay. Bà bày tỏ lòng biết ơn với đất mẹ vĩ đại, với chính quyền và Chủ tịch Tập Cận Bình. Bà nói, Chủ tịch Tập luôn quan tâm đến sự an toàn của mọi công dân Trung Quốc và ông ấy cũng luôn nhớ đến tình hình của tôi rất cảm động. Bà kết thúc bài phát biểu với những lời ca ngợi sự lãnh đạo của ông Tập và lòng trung thành với đất nước. Nơi nào có lá cờ Trung Quốc, nơi đó có ngọn hải đăng của niềm tin. Nếu niềm tin có màu sắc, đó phải là màu đỏ của Trung Quốc. Bà Mạnh, con gái lớn của ông trùm tập đoàn Huawei, bị bắt tại Canada vào tháng 12 năm 2018 theo yêu cầu của Mỹ với những cáo buộc vi phạm các biện pháp trừng phạt Iran. Sau quyết định trả tự do, nhiều người gọi bà là biểu tượng cho chiến thắng của Trung Quốc trước các nước phương Tây. Cùng với bài phát biểu hùng hồn và màn chào đón bà như một người anh hùng, có thể thấy niềm tự hào dân tộc ở đất nước tỷ dân đang trỗi dậy trước chiến thắng trên, theo CNN. Sau khi bà Mạnh được trả tự do, Trung Quốc cũng thả hai công dân Canada là Michael Kovrig và Michael Spavor. Hai người này bị bắt hồi năm 2018 với cáo buộc gián điệp. Các vụ bắt bớ khiến quan hệ hai nước xấu đi nghiêm trọng và chưa có dấu hiệu cải thiện cho đến cuối tuần qua. Tuy nhiên, theo giới quan sát, việc bà Mạnh được trả tự do có thể là tín hiệu tốt, song không thể ngay lập tức xoa dịu căng thẳng giữa Trung Quốc, Mỹ và Canada. Về phía Mỹ, những mối hoài nghi về Huawei vẫn còn. Văn phòng công tố ở Brooklyn cho biết, dù việc truy tố của bà Mạnh đã bị hoãn lại, thế nhưng vụ kiện chống lại gã khổng lồ viễn thông vẫn không thay đổi. Trong thỏa thuận hôm 24 tháng 9, Mạnh Vãn Chu không nhận tội, nhưng một phần của thỏa thuận, bà đã thừa nhận cố ý cung cấp những lời khai không đúng sự thật. Việc Mạnh Vãn Chu được trả tự do khó lòng làm giảm nhiệt quan hệ Mỹ-Trung. Trái lại, nó còn khiến căng thẳng gia tăng khi Bắc Kinh tuyên bố họ đã chiến thắng trước các cáo buộc sai trái từ phía Mỹ. Robert Daly, giám đốc viện Kissinger về Trung Quốc và Mỹ ở Washington nhận xét. Trong khi đó, nói với tờ Financial Times, Van Jackson, cựu quan chức Lầu Năm Góc cho rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden có vẻ muốn sử dụng quyết định trả tự do cho bà Mạnh để làm bàn đạp tiến đến quan hệ hợp tác với Trung Quốc. Tuy nhiên, đây là bước đi quá nhỏ, không đủ sức hàn gắn mối quan hệ đối đầu tích tụ Mỹ-Trung. Đó là một thông tin rất tốt lành, là bằng chứng cho thấy Mỹ và Trung Quốc vẫn có thể cộng tác trong hình thái đối đầu. Tuy nhiên, quyết định trả tự do này không phải là nhân tố đủ sức để tạo ra cục diện mới khi Mỹ và Trung Quốc vẫn luôn coi nhau là thù địch, ông Jackson nói. Adam Segan, thành viên Hội đồng quan hệ đối ngoại Mỹ, cũng hoài nghi về tương lai tốt đẹp hơn giữa hai nước. Ông cho rằng việc thả bà Mạnh về cơ bản không thay đổi bất kỳ điều gì. Chính quyền Biden sẽ tiếp tục trừng phạt Huawei và Trung Quốc vẫn sẽ cảm thấy bị bắt nạt vì vụ bắt giam Mạnh Vãn Chu. Tâm lý ngờ vực vẫn còn đó, đặc biệt là về lĩnh vực công nghệ, Segan nói. Mặt khác, theo South China Morning Post, việc thả bà Mạnh có thể tạo cơ hội để hai cường quốc hàn gắn quan hệ, thì song song với đó, Tổng thống Biden cũng sẽ phải đối mặt với những lời chỉ trích rằng ông đã nhượng bộ trước Trung Quốc. Đúng như vậy, nhiều cáo buộc đã nhanh chóng xuất hiện ngay sau khi thỏa thuận được công bố. Theo chuyên gia Liette Ong của Đại học Toronto, nó cho thấy nước Mỹ đang gửi tín hiệu sai lầm rằng ngoại giao con tin có hiệu quả. Tôi nghĩ từ bây giờ, nếu Washington yêu cầu bất cứ đồng minh nào bắt người thay cho họ, sẽ không ai làm cả. Ông nhận định trên tờ The Star. Quý vị đã vừa theo dõi phần điểm nóng của FBNC. Tiếp tục chương trình sẽ là những thông tin về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Hải quân Hoàng gia Anh hôm qua đã thông báo trên Twitter tàu khinh hạm HMS Richmond Type 23 đã tuần hành qua eo biển Đài Loan để ra Biển Đông. Chiến hạm này thuộc vào nhóm tác chiến tàu sân bay HMS Queen Elizabeth, vừa có quãng thời gian bận rộn hợp tác với các đồng minh và đối tác ở biển Hoa Đông. Được biết rằng là tàu Hải quân Anh đang trên đường đến thăm Việt Nam.
Mới đây, tại Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, thêm 5 đồng minh ngoại giao của Đài Loan gồm Saint Lucia, Eswatini, Saint Vincent và Grenadines, Haiti và Tuvalu đã lên tiếng ủng hộ việc đưa hòn đảo gia nhập Tổ chức Liên Hiệp Quốc. Cho đến nay, 12 trong số 15 đồng minh ngoại giao truyền thống của Đài Loan trên toàn thế giới đã lên tiếng kêu gọi để hòn đảo được gia nhập tổ chức bất chấp phản đối từ nước láng giềng bên kia eo biển. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, 3 máy bay chiến đấu Su-35 của Nga đã hộ tống máy bay ném bom chiến lược B-52H của Mỹ khi nó áp sát biên giới Nga trên Thái Bình Dương. Sau đó, thì máy bay ném bom của Mỹ đã bay xa khỏi không phận Nga. Thông tin do hãng thông tấn RIA dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga cho biết. Và cũng liên quan đến Nga, vừa qua, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cũng đã cho biết nước này đang cân nhắc mua sắm thêm nhiều khí tài quân sự của Nga, bất chấp các lệnh cấm của Mỹ và các đồng minh châu Âu. Và theo ông Erdogan, thì Washington vẫn chưa bán cho Thổ Nhĩ Kỳ hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot và siêu tiêm kích F-35, dù trước đó nước này đã chuyển 1,4 tỷ đô la Mỹ tiền đặt cọc. Mới đây, thì Serbia đã điều động xe tăng và các khí tài hạng nặng khác tiến tới sát biên giới Kosovo. Căng thẳng giữa hai bên bùng nổ sau khi Kosovo cấm biển số xe Serbia. Quy định mới của Kosovo làm bùng nổ biểu tình của người Serb ở miền Bắc lãnh thổ. Liên quan đến thỏa thuận an ninh AUKUS của Mỹ, Anh và Úc, thì một chuyên gia nói với BBC rằng thỏa thuận này chắc chắn sẽ tạo động lực để EU cấp tốc thành lập quân đội chung đối phó với mối đe dọa từ phía đông. Và ông Pen Harris Whitney cũng đã nói rằng kế hoạch này sẽ được thông qua trong vòng vài tháng tới. Đài truyền hình nhà nước Iceland đã vừa đưa tin đã có sự nhầm lẫn trong kết quả bỏ phiếu quốc hội vừa rồi sau khi kiểm phiếu lại vào Chủ nhật. Trước đó, thì kết quả cho thấy Iceland đã bầu ra một quốc hội với phụ nữ chiếm đa số với 33 trên 63 ghế. Tuy nhiên, thì kết quả kiểm phiếu lại cho thấy chỉ có 30 phụ nữ trúng cử. Mới đây, Anh cho biết họ đã có đầy đủ các bằng chứng về việc nhiều tàu từ các nước khác nhau đã vi phạm lệnh trừng phạt của Liên Hiệp Quốc đối với Triều Tiên về việc cấm bán nhiên liệu cho nước này dưới mọi hình thức. Hiện Triều Tiên đang chịu các lệnh trừng phạt nghiêm ngặt của quốc tế đối với các chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo. Liên quan đến khả năng ông Donald Trump sẽ tái tranh cử Tổng thống Mỹ, vừa qua Thượng nghị sĩ Lindsey Graham đã bày tỏ ủng hộ đối với ý tưởng này. Ông Graham từng là đồng minh vững chắc của ông Trump tại Thượng viện. Tuy nhiên, thì mối quan hệ đôi bên gặp nhiều trở ngại do ông Graham không ủng hộ kế hoạch đảo ngược kết quả bầu cử năm 2020 của nhóm ông Trump. Mới đây, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã nhấn mạnh rằng thế giới phải loại bỏ hoàn toàn vũ khí hạt nhân để bắt đầu một kỷ nguyên đối thoại tin cậy và hòa bình. Phát biểu của ông được đưa ra nhân ngày quốc tế về xóa bỏ hoàn toàn vũ khí hạt nhân. Hãy cùng chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Tình hình mưa lớn ở Hà Nam, miền Trung Trung Quốc vẫn khiến hơn 4.000 dân làng phải bỏ nhà cửa di tản. Từ sáng thứ Sáu, mưa bão hoành hành đã khiến một người chết, 2 người khác mất tích, 15 thị trấn ở huyện Nam Chiếu bị tàn phá. Tổng cộng gần 300.000 người bị ảnh hưởng do thiên tai, theo đài truyền hình trung ương CCTV cho biết. Rạng sáng nay, động đất mạnh rung chuyển đảo chính của Philippines vào lúc 1 giờ 12 phút sáng khiến cho một số người dân ở thủ đô Manila cũng đã giật mình thức giấc khi các tòa nhà rung lắc. Hiện chưa có báo cáo thiệt hại theo cơ quan khảo sát địa chất Mỹ và các cơ quan quan chức địa phương cho biết. Hôm nay, Bộ Y tế Singapore ghi nhận số ca nhiễm mới tăng kỷ lục là 1.939 bệnh nhân trong vòng 24 giờ qua, đánh dấu ngày thứ Sáu liên tiếp số ca nhiễm mới vượt mốc 1.000. Tính đến nay, Singapore đã có tổng cộng hơn 87,8 ngàn trường hợp nhiễm Covid-19 kể từ khi bắt đầu đại dịch. Tại Nhật Bản, Tokyo cho biết chính phủ đã sẵn sàng dỡ bỏ tình trạng khẩn cấp cho một số tỉnh vào cuối tháng 9 khi số ca nhiễm Covid-19 ghi nhận mỗi ngày đang có chiều hướng đi xuống. Vào ngày 26 tháng 9 vừa qua, tổng số ca mắc SARS-CoV-2 mới trên toàn nước Nhật là hơn 2.100 ca, trong đó Tokyo phát hiện thêm 299 trường hợp dương tính. Mới đây, Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành của hãng dược Pfizer, ông Albert Bourla đã dự báo thế giới vẫn phải tiêm nhắc lại vaccine Covid-19 hàng năm. Trả lời phỏng vấn đài ABC hôm 26 tháng 9, ông còn cho rằng cuộc sống bình thường sẽ trở lại trong vòng 1 năm nữa. Thưa quý vị, Thống đốc bang New York của Mỹ, bà Kathy Hochul đang cân nhắc việc sử dụng lực lượng vệ binh quốc gia và nhân viên y tế ngoài tiểu bang để có thể lấp đầy tình trạng thiếu nhân viên y tế khi hàng chục ngàn người đã có thể mất việc vì không đáp ứng thời hạn bắt buộc tiêm chủng trước ngày 27 tháng 9. Vừa qua, công ty sản xuất khẩu trang Sovonia của Israel cũng đã công bố báo cáo thử nghiệm cho thấy rằng khẩu trang của họ có khả năng bảo vệ tới 99,95% trước biến thể Delta. Theo đó, thì công nghệ dệt vải của Sonovia đã sử dụng sóng âm thanh để đưa các hạt nano bạc và kẽm vào các sợi vải trong quá trình dệt. Các tinh thể này lưu giữ trên vải sẽ có tác dụng diệt khuẩn. Thụy Sĩ vừa qua đã đồng ý hợp pháp hóa hôn nhân và quyền nhận con nuôi của các cặp đôi đồng tính với gần 2/3 số phiếu đồng thuận trong cuộc trưng cầu dân Ý hôm Chủ nhật, trở thành một trong những quốc gia cuối cùng ở Tây Âu hợp pháp hóa hôn nhân đồng tính.
Theo đó thì các cặp đồng tính nữ đã kết hôn cũng sẽ được phép có con thông qua việc hiến tặng tinh trùng. Như thường lệ, xin được chuyển sang một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, Cuba tiếp tục thực hiện các bước tiếp theo trong kế hoạch mở cửa nền kinh tế sau khi cho phép các nhà hàng và quán cà phê được đón khách trở lại. Và đây cũng là khởi đầu để Cuba khôi phục lại ngành hàng không vào tháng 11 tới đây. Tuy nhiên, hiện tại dịch bệnh vẫn đang diễn biến khá tệ, gây áp lực không nhỏ lên hệ thống y tế của nước này. Vừa qua, Twitter cũng đã thông báo rằng người dùng sẽ được gửi tặng Bitcoin cho những nhà sáng tạo nội dung mà mình yêu thích. Tuy nhiên thì việc này chỉ giới hạn trên các thiết bị iOS. Người dùng sẽ có hai cách để gửi Bitcoin, đó chính là qua tùy chọn thanh toán mà Twitter đã cung cấp sẵn hay là thông qua ứng dụng Strike. Tại Đức, theo các chủ ngân hàng và luật sư thuế thì do cuộc bầu cử đang diễn ra hết sức quyết liệt, chưa nắm chắc được ai sẽ là người chiến thắng. Điều này đã khiến cho giới nhà giàu ở Đức lo sợ và vội vàng chuyển tài sản sang Thụy Sĩ để tránh những khoản thuế khổng lồ khi chính phủ mới được thành lập. Động thái này cho thấy nhiều người giàu vẫn xem Thụy Sĩ là một nơi hấp dẫn để gửi gắm tài sản. Theo Reuters, vừa qua, người dân ở thủ đô Kabul, Afghanistan đã đồng loạt lên tiếng về việc họ không có đủ tiền để có thể mua những vật dụng để sưởi ấm, chẳng hạn như là than và củi, trong bối cảnh mùa đông đang đến rất gần. Kể từ khi lực lượng Taliban lên nắm quyền hồi đầu tháng trước, giá các mặt hàng chủ lực đã tăng vọt và người dân cũng rất khó rút tiền ở các ngân hàng, khiến cho cuộc sống vốn đã khó khăn nên lại càng khó khăn hơn. Thưa quý vị, còn bây giờ như thường lệ sẽ là từ khóa đáng chú ý trong ngày. Và ngày hôm nay từ khóa với hơn 200.000 lượt tìm kiếm đó chính là Barcelona. Mới đây thì đội bóng Tây Ban Nha đã có chiến thắng tưng bừng trên sân nhà trước Levante ở vòng 7 La Liga. Sau 3 trận đấu liên tiếp chỉ biết hòa và thua, Barcelona rất quyết tâm tìm lại cảm hứng chiến thắng trong trận vừa qua. Dù không có được sự chỉ đạo trực tiếp của huấn luyện viên Ronald Koeman vì án treo giò, nhưng đội chủ sân Nou Camp vẫn đạt được mục tiêu đề ra. Thắng trận với tỷ số chung cuộc là 3-0, Barca có 12 điểm sau 6 vòng đấu và tạm leo lên xếp thứ 5 trên bảng xếp hạng La Liga. Khoảng cách giữa họ với đội đầu bảng là Real Madrid đã còn rút xuống được 5 điểm, trong khi Barca đã ít hơn đại kình địch một trận. Quý vị đã vừa theo dõi chương trình điểm tin quốc tế, và để khép lại bản tin ngày hôm nay, mời tất cả quý vị sẽ cùng theo dõi một clip thú vị trong phần giải trí cuối ngày. Từ lâu, một hố sụt ở Yemen có tên là giếng địa ngục đã thu hút sự chú ý của giới khoa học và những người ưa thích khám phá. Thậm chí tương truyền rằng giếng này được tạo ra như một nhà tù dành cho ma quỷ. Để vén màn bí mật, một nhóm thám hiểm hang động từ Oman tới nơi này, khám phá xem có thần thánh hay cửa vào địa ngục nào dưới đáy hố hay không. Kết quả không nằm ngoài dự đoán, họ chỉ tìm thấy thác nước, măng đá và ngọc trai trong hang động. Ngoài ra còn có rắn, ếch, bọ cánh cứng và một số xác động vật chết bị rơi xuống từ miệng hố. Đây có lẽ là sự giải thích cho mùi hôi thối mà người ta ngửi thấy khi đứng trên mặt đất, chứ hoàn toàn không phải do quỷ dữ như một số người bản địa đồn thổi. Theo các tài liệu, miệng hố rộng 30m, sâu chừng 100 đến 250m. Một số giả thuyết cho rằng hố sâu có thể do một ụ đất đóng băng bị sụt xuống bên dưới, hoặc giếng khổng lồ này có thể là một siêu núi lửa đã tạm tắt. Và thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào lúc 20 giờ tối ngày mai trên các nền tảng của FBNC.